Chào mừng các bạn đến với kênh Live Second Chance. Nếu các bạn quan tâm những chủ đề về tài chính cá nhân, công việc và cuộc sống thì đây chính là kênh dành cho các bạn. Mình tên là Nhung Huỳnh, tác giả cuốn sách Bắt Đầu cũng như là một blogger trên trang Live Second Chance. Thì hôm nay mình sẽ nói về một chủ đề đó là lối sống tối giản. Thì ngày nay trên các phương tiện truyền thông các bạn rất là dễ dàng tìm thấy những cuốn sách cũng như là những cái câu chuyện và cũng như là những cái cách thức mà làm sao để chúng ta tối giản hóa cuộc sống. Và nổi trội hơn hết là mình có thể thấy được là lối sống tối giản của người Nhật, và nó thật sự rất là phổ biến với người Nhật đã lâu lắm rồi, đã hàng ngàn năm nay rồi. Và bắt đầu là cái xu hướng này nó đã có từ rất là lâu và thế kỷ 20 rồi. Vậy thì tại sao hiện ngày nay chúng ta lại bắt đầu tìm đến những cái lối sống tối giản như vậy? Và đặc biệt là những cái người giàu có, những người mà có tất cả nhiều thứ, người ta lại bắt đầu quay về với cuộc sống đơn giản hóa hơn và người ta không thể theo những cái thứ mà xã hội kỳ vọng nữa. Thì hôm nay mình sẽ thuộc về cái hành trình mà mình tìm đến cái lối sống tối giản cũng như là chủ nghĩa tối giản các bạn nhé. Thì vào năm 2015 là cái năm mà mình tốt nghiệp đại học và mình quyết định là đi du học Mỹ. Thì thật ra ở Mỹ mình không có một người thân nào cả, cũng như là mình cũng không có họ hàng thân thiết. Nhưng mà mình lúc đó thật sự có tuổi trẻ thì mình rất là mong muốn được thực hiện cái ước mơ của mình. Khi qua đến đây mình may mắn có một người cho mướn phòng ở dưới basement, hay còn gọi là dưới tầng hầm. Thì lúc đó phòng của mình chỉ vỏn vẹn một cái giường đơn, một cái bàn học và cùng một cái laptop và ba lô của mình thôi. Khi mà vào mùa đông trời rớt xuống âm độ thì phải gọi là giá rét, chứ còn lạnh thì cũng chưa đủ đô đâu. Và mình có một cái áo ấm duy nhất thôi, tại vì trong hành lý thì áo ấm chiếm rất là nhiều chỗ. Vì vậy là mình mặc cái áo ấm đó để đi xe buýt. Thì cái áo ấm đó thật sự vì nó rất là lạnh, nó không thể đủ để mà có thể giữ cái hơi ấm của mình được. Thì sau nhiều tháng cày cuốc thì mình cũng đã tự mua được một cái áo ấm ra hồn, đó là hiệu Hollister, thương hiệu của thời trang trẻ đó. Và thì cái áo ấm này cũng khá là mắc, vào năm 2015 thì nó có giá là 60 đô, thì thực sự là cứ khoảng 1,2 triệu Việt Nam mình đó. Thì đây là cái áo ấm mà gọi là mắc tiền nhất mà mình có thể mua vào cái tuổi đó, vào thời gian đó. Thì từ đó mình bắt đầu kiếm được nhiều tiền hơn và dư dả hơn, mình có một cái công việc ổn định hơn và mình cũng không quá lo lắng về cái việc ăn uống như thế nào nữa. Thì mình có thể mua đồ nhiều hơn, thương hiệu cao cấp thì cũng bình thường mình có thể mua đó. Tích lũy bắt đầu rất là nhiều đồ dùng, vật dụng, quần áo, đồ ăn và những thứ tiện dụng ngày càng nhiều hơn trong cái nhà của mình. Mình cũng bắt đầu có xe riêng, mình không phải cần phải đi xe buýt nữa hay là chờ đợi cái chuyến xe nữa. Thì mọi thứ có vẻ là bắt đầu ổn định và khá giả hơn và đầy đủ hơn. Mình cũng không có lo lắng là bị thiếu thốn như ngày xưa nữa. Cái điều kiện sinh hoạt cũng như là cái điều kiện gia đình nó khá giả hơn. Thì mình bắt đầu tích lũy rất là nhiều quần áo và nó chắc như là lên núi vậy các bạn. Khi mà cuộc sống mà khó khăn ở những cái năm đầu tiên thì cái việc mà mình bắt đầu có được những cái thu nhập cũng như có tiền thì mình cảm thấy là mình xứng đáng để mà có thể tận hưởng những cái thứ mình có, bởi vì mình làm lụng vất vả, mình kiếm tiền rất là khó khăn để mà có thể mua sắm và cũng như tận hưởng nó, thì tại sao không, đúng không? Thì cái đó cũng là một cái điểm mà tất cả những cái thương hiệu cao cấp và nổi tiếng người ta tập trung hướng vào những khách hàng mà người ta cảm thấy rằng bạn xứng đáng. Người ta sẽ cho bạn thấy rằng cái việc mà bạn mua sắm những cái đồ mắc tiền bởi vì bạn xứng đáng được đạt như vậy. Và đó là cách người ta chiêu dụ và cũng như là làm quảng cáo, người tiêu dùng người ta mua nhiều hơn và nhiều hơn. Thì trong xã hội chúng ta ngày nay cũng vậy thôi. Các bạn rất là dễ dàng thấy những cái người mà giàu có, người ta có xe hơi, người ta có nhà cao, cửa rộng hay là những chuyến đi xa hoa chẳng hạn. Thì cái việc đó người ta bắt gặp rất là dễ dàng ở ngoài đường. Và ngày nay thì cuộc sống của người Việt Nam mình nó cũng khá là phát triển hơn ngày xưa. Thì nhu cầu mà hưởng thụ và xa hoa nó bắt đầu đạt đến một cái mức độ nào đó mà tất cả những người dân hiện tại đều có thể đạt được. Ví dụ như việc đi máy bay chẳng hạn. Và những cái năm xưa thì việc đi máy bay rất là khó, thì bây giờ những người bình thường người ta có thể đi máy bay được rồi. Vì vậy là và không ít người bỏ thời gian và công sức và tiền bạc để chạy theo những cái điều hào nhoáng bên ngoài đó. Chúng ta đều tìm kiếm và hưởng thụ sự tôn trọng và ngưỡng mộ từ những người xung quanh. Khi đọc cuốn sách là The Millionaire Next Door, phiên bản tiếng Việt là Bẻ Khóa Triệu Phú các bạn, thì mình bắt đầu hiểu được sự khác nhau về giữa từ rich và wealth. Thì hai từ này có nghĩa đã khá là giống nhau, nhưng nếu các bạn để ý những người mà có sự thịnh vượng là những người có tiền nhưng mà người ta sống rất là giản dị. Hơn 90% những người triệu phú trong cuốn sách đó sống rất là đơn giản và thật sự người ta hài lòng và hạnh phúc với cuộc sống hiện tại người ta, mặc dù người ta không cần phải ở cái nhà là hàng triệu đô hay là người ta không cần phải khoác lên những cái hàng hiệu hàng ngày để cảm thấy thoải mái, mà người ta sống rất là đơn giản và cái cuộc sống đơn giản đó mang lại cho người ta cảm thấy đông đầy và đủ, là người ta
vẫn tận hưởng được những cái thứ mà người ta có trong cuộc sống, không cần phải thông qua những cái thứ xa hoa bên ngoài như vậy. Thì ngoài ra cái cuộc sống này nó khá là hiếm hoi trong những người mà mặc dù người ta có rất là nhiều tiền, như là những cái tỷ phú trên thế giới như là tỷ phú Warren Buffett, Mark Zuckerberg của Facebook, hay là Stephen Jobs, hay là Bill Gates. Những cái người đó người ta có thể mua bất cứ gì người ta muốn, nhưng mà người ta vẫn chọn cuộc sống rất là đơn giản và người ta tập trung cái thời gian để mà người ta làm những công việc người ta mong muốn. Thì ở Việt Nam mình cũng thấy là nhiều người thành công, như là chủ tịch tập đoàn cà phê Trung Nguyên Đặng Lê Nguyên Vũ, hay là Phạm Nhật Vượng của Vingroup. Những người này là những người tỷ phú nằm trong cái tạp chí Forbes, và người ta cũng tận hưởng cuộc sống với một cách là đơn giản. Và mình rất là thích cái câu của ông Phạm Nhật Vượng, đó là I don't care how much money I make, I want to build things that make life beautiful. Có nghĩa là tôi không quan tâm mình kiếm được bao nhiêu tiền, tôi muốn xây dựng những cái điều làm cho cuộc sống tươi đẹp hơn. Thì các bạn có thể để ý rằng, biết là mình có một cái sự tương đồng với những người tỷ phú này hay không. Thì những người tỷ phú này rất là hay nói những cái vấn đề là người ta thật sự không quá quan tâm đến tiền. Thì đôi khi các bạn sẽ nghĩ là vì người ta có nhiều tiền rồi người ta quan tâm làm gì. Nhưng mà thật sự ra khi mà người ta bắt đầu, người ta đã không quan tâm đến tiền rồi, và người ta cứ làm những cái thứ mà người ta mong muốn thôi, thì tiền nó là tự đến. Người ta chỉ mong muốn quan tâm đến những cái thứ mà người ta tạo ra, những cái giá trị mà người ta mang lại trong cuộc sống. Bởi vì người ta chỉ sống một lần mà thôi, thì người ta mong muốn rằng cái cuộc sống người ta nó có ý nghĩa hơn cho với người khác, hơn là khi mà người ta sở hữu được nhiều tiền rồi thì cái cuộc sống người ta nó cũng rất là nhạt nhẽo mà thôi. Thì qua đây mình cũng mang đến một cái khái niệm về chủ nghĩa tối giản, hay là lối sống tối giản, sống tằn tiện, sống giản đơn, hay là những cái thuật ngữ liên quan đến cái chủ nghĩa tối giản. Thì nó cũng có một cái ý nghĩa duy nhất mà thôi, đó là cái việc mà chủ nghĩa tối giản là một cái lối sống mà nó giúp bạn quay trở về lại với bên trong của bản thân mình và đặt câu hỏi cho bản thân, đó là những gì làm tăng giá trị trong cuộc sống của bạn. Và từ đó các bạn sẽ bắt đầu loại bỏ bớt đi những cái thứ không quan trọng, những cái mớ bồng bông xung quanh cuộc sống của mình, và bạn chỉ tập trung vào những cái thứ mà bạn cảm thấy quan trọng và có ý nghĩa cho cuộc sống của mình mà thôi. Nhiều người chủ yếu là thiên về cái việc mà giảm thiểu vật chất, thì nó chỉ là một phần của cái việc mà chủ nghĩa tối giản và sống tối giản mà thôi. Vì cái việc mà chủ nghĩa tối giản nó không chỉ về vật chất, như là mình loại bỏ bớt đi đồ đạc, quần áo hay là những cái đồ vật dụng trong gia đình, mà nó còn là cái việc mình loại bỏ những căng thẳng và những cái thứ không quan trọng trong cái việc mà suy nghĩ, tinh thần, về tài chính, công việc và tình cảm. Và từ đó thì chúng ta sẽ dành ra cái thời gian, năng lượng và cái suy nghĩ của bản thân của mình để cho những cái khía cạnh quan trọng nhất của cuộc sống. Ở những khía cạnh này thì thật sự ra thì tiền không thể mua được. Đó là những khía cạnh như là về tình cảm gia đình, về những cái mối quan hệ, niềm đam mê, sự phát triển, và cũng như là những cái đóng góp ý nghĩa cho xã hội mà bạn mang lại. Dù lý do là gì đi nữa thì mình biết rằng khi mà mình thực hiện cái lối sống tối giản kết hợp với cuộc sống của bản thân của mình thì mình hưởng được rất là nhiều lợi ích từ cái vấn đề đó. Thì mình bắt đầu tăng được cái số tiền tiết kiệm của bản thân, và tất nhiên là cái việc mà khoản đầu tư và tạo ra nhiều thời gian hơn trong cuộc sống cho những thứ mà mình cảm thấy quan trọng, như là việc mà mình tập trung thời gian cho gia đình, con cái, mình nói chuyện với gia đình mình nhiều hơn, và mình đi du lịch và cũng như là trải nghiệm cho bản thân của mình nhiều hơn. Thì trong cuộc sống ngày nay, khi mà chúng ta có rất là nhiều thứ mà chúng ta cần phải khoác lên người mỗi ngày, và chúng ta mang lên trên người những cái thứ mà xã hội kỳ vọng, thì đôi khi nó sẽ trở thành gánh nặng và cũng như là cái sức nặng về tinh thần. Khi mà chúng ta phải mang quá nhiều, như là về tiền bạc hoặc là về danh vọng, những cái chức danh, những cái tỏ ra thành công và mạnh mẽ đối với người khác, nó sẽ làm cho bạn cảm thấy khá là mệt mỏi. Và mỗi ngày qua đi thì các bạn cảm thấy rằng chuyển hướng cái niềm đam mê lớn nhất của bạn đi theo cái hướng mà những cái thứ không có quan trọng nữa, và chúng ta mất đi sự tập trung khỏi những cái vấn đề mà quan trọng, cũng như là cái mục tiêu sống chính của bản thân của mình. Cái việc mà sở hữu của cải, tiền bạc và cũng như là đặt ra cái mục tiêu ngắn hạn, nó thật sự nó sẽ giúp cho mình có cảm thấy hào hứng. Nhưng mà thật ra khi mà nhiều người ta đến nơi đó rồi, người ta đạt được cái mục tiêu đó rồi, thì thật sự ra thì cái hạnh phúc đó, cái niềm vui đó nó sẽ tồn tại trong bao lâu? Có phải các bạn cảm thấy rất là vui khi mà bạn được là 1 tỷ trong vòng 10 năm không? Hay là 5 năm? Hay chỉ là 2 phút các bạn cảm thấy nó cũng bình thường thôi? Mà thật sự ra thì cái hành trình mà khi mà chúng ta
đạt được những cái mục tiêu đó thì nó sẽ quan trọng hơn so với là chúng ta cứ cố gắng đạt được những cái thứ mà xã hội kỳ vọng. Nếu đó là những cái mà bạn mong muốn bạn đạt được thì nó sẽ bền lâu hơn so với những cái thứ mà bạn cố gắng đạt được để làm những người khác vui lòng. Có một cái câu trích dẫn rất là hay mà mình sẽ dùng nó để dừng cái video hôm nay, đó là có quá nhiều người tiêu tiền họ kiếm được để mua những thứ mà họ không muốn và để gây những ấn tượng với những người mà họ không thích. Đó là những cái xu hướng thực sự nó rất là trái ngược, nhưng mà nó đang diễn ra hàng ngày xung quanh chúng ta mà thôi. Đôi khi bản thân mình và những người khác, người ta đang ở trong tình huống đó, người ta chưa thấy được cái vấn đề đó. Vậy thì vì vậy là cái việc mà sống tối giản và chủ nghĩa tối giản nó giúp cho chúng ta quay lại bên trong chúng ta để mà chúng ta có thể tìm thấy được cái ý nghĩa đằng sau của những cái việc mà chúng ta đang làm, nó có thật sự quan trọng đối với chúng ta hay không. Thì hy vọng đến đây các bạn sẽ thích cái video của mình và cũng như subscribe channel của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video tiếp theo.